Hả? Mới mừng rồi đó. Thấy nó mềm chưa? Nhả ra lên cái nữa coi, rồi nắm bóp vô để chứng minh. Vô vô lúc này luôn, đau không? Rồi nắm cứng coi. Trời ơi, nó vô nè, vô còn hơn người trẻ luôn. Coi nè. Nãy nó quam gì à? Bây giờ vô cái nhẹ. Vui không? Nắm bóp rồi nhẹ chưa? Rồi, ok. Bây giờ thầy làm vậy lên cái khớp nha. Cơ này luôn. Rồi bữa nay nhẹ nguyên người luôn, chứ không phải là cái đầu cổ dài thôi. Thầy chỉ tổng hợp đó. Mừng không? Toàn thân là nhẹ như gió luôn đó. Thì mày cả nhà này có đại diện quá ngon. Cái khớp cuộc trỏ này cũng đau phải không? Để đây cắt với cái xương cuộc trỏ này vậy. Đầu sụn xương nè, lên nè, da nó thông nhẹ thôi. Gì đau không? Không. Trời ơi, kiếm một tí đau không có. Đau ha. Rồi coi cho coi. Thầy chịu cái khớp. Kho mạnh vô, thầy niêm cái cục chỏ đó. Rồi quay cái này nhẹ coi. Coi lính này cả nhà. Vô. Rồi xong. Mà đã luôn. Còn nghe cách tay nó nhẹ chưa? Nhẹ. Và đã. Chưa chút nhẹ nguyên người luôn nè. Ăn giò nhẹ nữa không đi mới được. Chứ đi không được là khổ à. Khổ à. Rồi thầy quay coi. Trời ơi, cổ tay cũng mềm mà ngón cũng mềm luôn mấy ông ơi. Quay cái này coi. Ôi trời ơi, khớp con chó mềm luôn rồi. Quá đã luôn. Quay khớp vai cái đi. Vui cả nhà ơi. Niềm vui này lớn nữa rồi. Mạnh lên, càng cao càng tốt. Trời ơi, cái da tay nãy đưa không được, bây giờ coi nè. Con chó mình lên thẳng luôn. Rồi đưa xuống là nhẹ chưa? Rồi bún gì coi khớp còn đau không? Nắm bóp gì coi mềm chưa? Trời ơi con kìa. Vui không? Với thầy vui dữ lắm rồi đó. Bắt tài. Quá mừng cả nhà. Vui dữ lắm vui.